Theo phản ánh của các hộ kinh doanh tại chợ Yên Phụ, quận Tây Hồ, Hà Nội, sau khi thành phố thực hiện phương án lập lại trật tự vỉa hè, thì chợ cóc ở những ngõ xung quanh chợ Yên Phụ lại dần được hình thành tự phát, ảnh hưởng đến trật tự, vệ sinh môi trường của khu dân cư. Tuy nhiên, tâm lý người đi chợ lại tiện đâu mua đó, nên việc phải gửi xe vào chợ mua hàng là rất bất tiện và mất thời gian. Do đó, các quầy hàng ở trong chợ giờ đây vắng tanh, trống không, hàng hóa ế ẩm như thế này. Chị Trần Thị Thúy Hồng, kinh doanh rau quả tại chợ Yên Phụ đã được nhiều năm nay. Từ ngày chợ cóc hình thành, việc kinh doanh của chị cũng như các hộ kinh doanh khác đã không còn khách, buộc phải bỏ ki ốt ở chợ để mang đi bán dạo. Tổ hàng rau cô giật ngồi tít xuống dưới, mà cuối cùng bây giờ thì chật hẹp, không có để ai người ta vào. Ở trong này chúng cô thuế má đầy đủ các thứ, mọi mặt đóng góp cho nhà nước, nhưng mà tình hình đuổi như thế nhưng chợ cóc vẫn hoạt như bình thường. Cũng giống như chị Hồng, chị Nguyễn Thị Uyên đã có hàng chục năm kinh doanh tại chợ cũng chung tình cảnh như vậy. Vượt mấy chục cây số từ Hưng Yên lên Hà Nội để bán hàng. Giờ vợ chồng chị phải bỏ chỗ ngồi trong chợ để ra vỉa hè cổng chợ bán, thậm chí xách cá đi bán dạo. Mong muốn bây giờ chính quyền xin nhà nước là nới tay cho chúng tôi ngồi xin ít vỉa hè để chúng tôi ngồi, chúng tôi kinh doanh, để chúng tôi bán hàng, để chúng tôi đóng thuế đầy đủ, mà ai mà xuống lòng đường ngồi thì là chúng tôi chịu hình phạt. Sau đợt ra quân giành lại vỉa hè, thành phố khoác lên mình một diện mạo mới. Nhưng phía sau đó còn biết bao câu chuyện mưu sinh giữa cuộc sống đời thường mà ít ai biết đến. Làm sao để hài hòa giữa việc đảm bảo lợi ích, cuộc sống mưu sinh của những người dân buôn bán mà vẫn dẹp bỏ được tình trạng lấn chiếm lòng đường, trả lại vỉa hè cho người đi bộ. Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần có biện pháp lâu dài và giải quyết những vấn đề phát sinh đằng sau câu chuyện lập lại trật tự vỉa hè.